Diệc Phi xóa mắt diễn té nhờ cảnh sinh con. Ảnh cưới mới công bố của Lý Diễm với một năm dần ghi ít. Triệu Lệ Dĩnh bị gọi tên giữa nghi vấn Trần Hiểu bạo lực lạnh nhất quyết ly hôn Trần Nghiên Hy. Vườn Sở Nghiên lộ vụ nùm nùm giữa nghi vấn về chung nhà với Dương Dương. Lưu Diệc Phi xóa mắt diễn té nhờ cảnh sinh con. Cảnh Lưu Diệc Phi lần đầu làm mẹ trong câu chuyện Hoa Hồng nhận được lời khen ngợi về diễn xuất chân thực. Bộ phim Câu chuyện Hoa Hồng do Lưu Diệc Phi đóng chính đang bước vào giai đoạn cao trào. Nữ chính Hoàng Diệp Mai gặp trắc trở trong hôn nhân vì lựa chọn người chồng có phần gia trưởng, kiểm soát cùng người mẹ chồng không hiểu lý lẽ. Mới đây, cảnh Hoàng Diệp Mai đau đớn trong quá trình sinh con nhận được sự chú ý của khán giả. Trong chủ đề Lưu Diệc Phi diễn lần đầu làm mẹ nhận được hơn 80 triệu lượt xem với hơn 11.000 bài bình luận. Trong đó, rất nhiều bài viết khen ngợi khả năng diễn xuất bùng nổ của Lưu Diệc Phi trong cảnh quan trọng. Thần tiên tỷ tỷ không trang điểm, tóc tai bù xù, gương mặt sưng vì khóc do đau trong quá trình sinh con, những chi tiết này đều rất chân thực. Nhiều khán giả cho biết họ như nhìn thấy bản thân trong diễn xuất của Lưu Diệc Phi. Bên cạnh đó, những tập gần đây diễn xuất của Lưu Diệc Phi cũng trở nên dễ chịu, tinh tế hơn. Cô thể hiện tốt ánh mắt của một người phụ nữ thất vọng với hôn nhân, tan vỡ trong cảm xúc khác với đôi mắt trong veo của hai người mới bước vào đời. Trước đó, Lưu Diệc Phi bị chê là bình hoa di động, diễn xuất thiếu chiều sâu. Như cảnh cô tức giận với tình đầu Trang Quốc Đống và đập vỡ đồ đạc, Lưu Diệc Phi khóc, nhưng khán giả không nhìn thấy sự đau đớn trong đôi mắt vô cảm của cô. Hay cảnh Hoàng Diệp Mai sơn lại bức tường hoa hồng tình yêu ở nhà bạn trai cũng bị chê là màu mè, nhiều phân đoạn thể hiện cảm xúc chưa tới. Theo Quy, nhân vật Hoàng Diệp Mai của Lưu Diệc Phi không được xây dựng hoàn hảo. Cô có sự bồng bột, ích kỷ, sai lầm trong tuổi trẻ. Điều này khiến khán giả cảm nhận thấy vai diễn thực tế. Mặt khác, cũng có nhiều người cho rằng phim nhồi nhét nhiều bi kịch trong hôn nhân và tình yêu quá mức, khiến Hoàng Diệp Mai như trải qua cuộc đời của nhiều người phụ nữ khác nhau. Hiện tại, câu chuyện Hoa Hồng của Lưu Diệc Phi đang đứng nhất trên các bảng xếp hạng về chỉ số truyền thông, lượt xem, lượt thảo luận. Thông điệp của bộ phim Câu chuyện Hoa Hồng là phụ nữ nên dám yêu, dám đối mặt với sự chia ly. Tác phẩm được chuyển thể từ tiểu thuyết của nhà văn Diệp Thư, một tác giả luôn trăn trở với số phận của những người phụ nữ thời đại mới, bối cảnh chủ yếu tại Thượng Hải. Hoàng Diệp Mai từng yêu sếp trong công ty là Trang Quốc Đống, bành quán anh diễn, nhưng anh vì sự nghiệp nên rời xa cô. Nữ chính chọn kết hôn với bạn học Phương Hiệp Văn, Lâm Anh Tân đóng và có một con gái. Cuộc sống hôn nhân khiến tình cảm của họ cạn dần và lựa chọn được ai lấy đi. Sau này, Hoàng Diệp Mai có tình cảm với Phủ Gia Minh, Hoắc Kiến Hoa đóng, người đàn ông hiểu cô, yêu thương cô nhưng anh lại mắc bệnh nặng chỉ sống được vài tháng. Ngoài ra, chàng phi công trẻ Hà Tây, Lâm Nhất cũng đem lòng yêu cô. Ảnh cưới mới công bố của Lý Diễm với một năm dần ghi ít, chú rể điển trai không kém Lương Thế Thành. Ảnh cưới của Lý Diễm trở thành đề tài bàn tán trên các diễn đàn phim ảnh. Vì Diễm là một trong những cái tên quen thuộc với khán giả truyền hình. Bên cạnh diễn xuất, chuyện tình đẹp của cô với ông xã Lương Thế Thành cũng được nhiều người ngưỡng mộ. Tuy nhiên mới đây nhất, Vì Diễm lại bất ngờ đăng tải ảnh cưới, tay trong tay hạnh phúc sánh đôi cùng một sao nam Vdic. Theo đó, sao nam này không ai khác chính là diễn viên Anh Tài. Bên dưới bình luận, nhiều bạn bè và khán giả quen thuộc của cặp đôi cũng vào bình luận có vui. Chị mình lại cưới ngược rồi, đây không biết là ông chồng thứ mấy của chị đây. Nghe nói anh Thành trước ở đó mặt cười tươi nga chị ơi, dễ dàng quá ha bà, nhưng mà cặp đôi này cũng đẹp quá, đẩy quyền nhiệt tình luôn nha. Không chỉ thế, chú rể Anh Tài hài hước, không biết vào hách gì không ta, mà đi bao nhiêu được. Đáp lại, Vì Diễm cũng không ngần ngại khi đón đáp tên Vũ Ngọc Ánh, vợ đời thực của Anh Tài, để góp ý. Trong hình ảnh mới, Vì Diễm diện váy cưới trắng công chúa khéo léo khoe đôi tài trần quyến rũ. Nhan sắc xinh đẹp, ngọt ngào của nữ diễn viên nhận được rất nhiều lời khen có cánh của khán giả. Netizen phán đoán, ảnh cưới, diễn viên Thúy Diễm chia sẻ có thể là một cảnh trong phim truyền hình tình yêu bất tử mà Thúy Diễm và Anh Tài đang đóng cùng nhau. Được biết, nhân vật Linh của Thúy Diễm là tình địch của Thi, Quỳnh Hồng Loan, cô vốn là tỷ hôn thê của Lâm, Anh Tài. Song Lâm lại đem lòng yêu Thi, một nghệ sĩ tài hoa, quyết tâm cãi lời bố mẹ để cưới khi làm vợ. Những tập phim tiếp theo của tình yêu bất tử có sự tham gia của diễn viên Thúy Diễm vẫn đạt vào tình cao ngất ngưỡng. Phim được khen bởi nội dung hấp dẫn cùng diễn xuất chắc tay của dàn cast. Đây cũng là dự án hiếm hoi mà Thúy Diễm đảm nhiệm vai phản diện. Triệu Lệ Dĩnh bị gọi tên giữa nghi vấn Trần Hiểu bạo lực lạnh nhất quyết ly hôn Trần Nghiên Hy. Năm xưa, Trần Nghiên Hy luôn bị cho là người thứ ba khiến Triệu Lệ Dĩnh và Trần Hiểu chia tay. Một ngày vừa qua, thông tin xung quanh nghi vấn Trần Hiểu và Trần Nghiên Hy ly hôn đã gây xôn xao khắp cõi mạng. Bằng chứng là tất cả những chủ đề nằm trong top 3 từ khóa được tìm kiếm nhiều nhất trên mạng xã hội Weibo đều về Trần Hiểu và Trần Nghiên Hy. Theo đó, Trần Hiểu được cho là đã đề nghị ly hôn từ năm 2023, thậm chí chặn mọi liên lạc với Trần Nghiên Hy và đổi luôn số điện thoại. Hiện tại, cả hai bên vẫn chưa lên tiếng phản hồi về thông tin này. Khi sự việc đang được bàn tán sôi nổi, một nhân vật cũng bị gọi tên. Không ai khác chính là Triệu Lệ Dĩnh. Thực tế, đây cũng không phải lần đầu Triệu Lệ Dĩnh rơi vào trường hợp tương tự. Mỗi lần nghi vấn vợ chồng Trần Nghiên Hiên ly hôn rộ lên, cư dân mạng lại được dịp đào bộ chuyện cũ giữa Trần Hiểu và Triệu Lệ Dĩnh. Lần này cũng không ngoại lệ.
Đáng chú ý là lần này, không ít người hâm mộ cặp đôi Trần Hiểu và Triệu Lệ Dĩnh đã bày tỏ sự thích thú trước thông tin này. Hội những người đẩy thuyền cặp đôi liên tục chia sẻ lại thông tin và hình ảnh tình tứ của cả hai năm xưa. Thậm chí, có người còn cho rằng Trần Hiểu nên quay lại với Triệu Lệ Dĩnh. Tuy nhiên, cũng có không ít ý kiến rằng Triệu Lệ Dĩnh không liên quan tới Trần Hiểu hay Trần Nghiên Hy. Do vậy, việc gọi tên nữ diễn viên vào nghi vấn ly hôn giữa Trần Hiểu và Trần Nghiên Hy là một điều chẳng hề hay ho. Triệu Lệ Dĩnh và Trần Hiểu lần đầu hợp tác trong bộ phim Lục Trinh truyền kỳ. Sự ăn ý của cặp đôi khiến cộng đồng người hâm mộ thích thú và liên tục đẩy thuyền nhiệt tình. Kế đó, cả hai có đóng chung trong phim điện ảnh Cung Tỏa Trầm Hương. Dù không đóng cặp nhưng khi đi tuyên truyền, cư dân mạng lại tinh ý phát hiện ra việc Trần Hiểu luôn nắm tay Triệu Lệ Dĩnh thay vì nữ chính Châu Đông Vũ. Tiếp đó, Trần Hiểu và Triệu Lệ Dĩnh lại bị cánh săn ảnh ghi lại khoảnh khắc vừa nắm tay vừa nói chuyện cực ngọt ngào phía sau hậu trường. Tuy nhiên, cả hai chưa từng lên tiếng xác nhận về thông tin hẹn hò. Khi Trần Hiểu bất ngờ công khai tình cảm với Trần Nghiên Hy, không ít người hâm mộ tỏ ra bất bình thay Triệu Lệ Dĩnh. Họ cho rằng chính Trần Nghiên Hy là người thứ ba khiến Trần Hiểu và Triệu Lệ Dĩnh chia tay. Chính vì lý do này mà dù Trần Hiểu và Trần Nghiên Hy đã chung sống nhiều năm thì một bộ phận cư dân mạng vẫn luôn mong cả hai sớm được ai nấy đi. Vương Sở Nhiên lộ hụp lùm lùm giữa nghi vấn về chung nhà với Dương Dương. Dương Dương, Vương Sở Nhiên vừa nghi vấn hẹn hò sau màn kết hợp trong phim Khói Người Nhân Gian của tôi. Ngày 19 tháng 6, Vương Sở Nhiên bất ngờ tung bộ ảnh mới cực đẹp. Trong đó, dân tình dành sự chú ý đến vòng hai lùm lùm của nữ diễn viên. Hiện, người đẹp đang hướng thiết đột hẹn hò Dương Dương sau màn kết hợp trong phim truyền hình Khói Người Nhân Gian của tôi. Theo đó, Vương Sở Nhiên vừa chia sẻ loạt khoảnh khắc đẹp lên tài khoản Kiều Hồng Thư. Nữ diễn viên xuất hiện với trạng thái rạng rỡ, ngũ quan hài hòa. Đặc biệt, khí chất thần tiên của nàng Kiều Hoa được khen đúng chuẩn danh xưng Kiều Lưu Diệp Phi mà khán giả ưu ái đặt cho. Chuyện sẽ chẳng có gì đáng bàn tán nếu như một số người không tinh ý phát hiện vòng hai vết quềnh của Vương Sở Nhiên. Nữ diễn viên diện váy trắng dáng ngắn đơn giản, giấu bụng, tạo cảm giác vòng hai kém thăng gọn. Nhiều nghi vấn về việc Kiều Lưu Diệp Phi có tin vui đã được đặt ra. Tuy nhiên, số khác lại nghĩ Vương Sở Nhiên chỉ đang diện chiếc váy yêu thích của mình, không có gì đáng bàn. Hiện, bộ ảnh mới của Vương Sở Nhiên vẫn đang thu hút sự chú ý lớn. Vương Sở Nhiên sinh năm 1999, từng theo học khoa diễn xuất tại Học viện Hí kịch Thượng Hải. Ngay từ khi bước chân vào làng giải trí, nữ diễn viên đã gây chú ý với vẻ ngoài hao hao Lưu Diệp Phi và được gọi là bản sao của đàn chị. Những tựa phim Vương Sở Nhiên từng tham gia bao gồm Thanh Bình Nhạc, Yên Tân Đài, Nghe Nói Em Thích Tôi, Ngọc Uất Giao, Khánh Dương Nghiên Hai. Về đời thư, cách đây 1 năm, Vô Tình Lộ bằng chứng hẹn hò với Dương Dương nhưng cả hai vẫn quyết định giữ im lặng. Thời điểm đó, trang tin tức Sina bắt về khoảnh khắc cả hai ra vào cùng một khách sạn ở hai thời điểm khác nhau. Bên cạnh đó, sự xuất hiện của quản lý cả hai ở đó cũng là nguồn cơn để dân tình xôn xao bàn tán.